Khi bạn trai đang tắm, mình bất ngờ lướt phải một video huyền bí. Họ bảo mũi giày không được quay vào giường, kẻo những bạn bí ẩn sẽ bước lên giường theo đôi giày. Muốn tránh chuyện này, chỉ cần xếp giày lung tung một chút là được. Bạn bí ẩn sẽ lạc đường ngay thôi. Nhà mình thì đúng là giày đang quay vào giường thật. Mình chẳng tin mấy chuyện này lắm, nhưng vì tò mò nên vẫn đá tung giày cho rối lên. Đúng lúc đó, bạn trai tắm xong bước ra. Nhưng anh ấy cứ đứng cạnh giường, xoay qua xoay lại. Mình thấy lạ, hỏi, anh tìm gì thế? Ai ngờ anh ấy quay sang bảo, em ơi, anh không tìm được đường lên giường nữa. Mình lập tức nhớ tới lời trong video huyền bí kia. Ủa, sao lại trùng hợp thế này? Mình bắt đầu thấy hơi nghi ngờ. Lẽ nào chỉ là ngẫu nhiên thôi? Hình như đoán được mình đang nghĩ gì. Bạn trai bất ngờ cười, em ơi, em giúp anh tìm thử xem. Đôi dép của anh có rơi xuống gầm giường không? Anh với không tới được. Em xem giúp anh nhé. Mình ngẩn ra một lúc, rồi vội bò xuống mép giường nhìn thử. Quả nhiên, một chiếc dép của anh ấy bị mình đã lọt xuống gầm giường rồi. Mình cố giương người với lấy. Nhưng sao quá, chẳng chạm tới được. Mình đành quay sang hỏi anh ấy. Anh lên giường luôn không được sao? Bạn trai hơi phụng phịu. Nhưng anh vừa tắm xong. Chân ướt lắm. Lên giường thế này sao được? Mình thở phào nhẹ nhõm. Sao anh không nói sớm chứ? Nói xong, mình định chạy đi lấy cây lau nhà để kéo chiếc dép ra. Nhưng lúc mang dép vào, mình bỗng thấy có gì đó không ổn. Đèn phòng ngủ rõ ràng đang bật sáng, mà dưới chân bạn trai lại không có bóng. Mình vội giả vờ không thấy gì, chạy u vào nhà vệ sinh khóa cửa lại. Mình từng nghe nói, bạn bí ẩn không có bóng, mà bạn trai mình cũng không có bóng luôn. Chuyện này lạ lắm nhé. Mình vội tìm ngay bơ là ngơ huyền bí kia. Người ta tên là Mấy Độ Phong Đỏ. Xem ảnh trang chủ thì thấy là một cô nàng tóc ngắn trông rất năng động. Mình nhấn ngay, chị ơi cứu em. Nếu nhà có bạn bí ẩn thì làm sao để giữ an toàn đây? Mình chắc chắn luôn, em đang gặp chuyện kỳ lạ lắm. Mình nhớ rõ, nửa năm trước lúc mới quen bạn trai, anh ấy còn là người bình thường mà. Vậy rốt cuộc từ lúc nào? Và bằng cách nào anh ấy thành bạn bí ẩn vậy? Càng nghĩ mình càng thấy sợ. Tay chân run lập cập. May sao chị bờ là ngơ trả lời. Đừng lo, bình tĩnh nào, kể chị nghe chuyện của em đi. Và em phát hiện ra sao nhé? Mình vội kể hết mọi chuyện vừa rồi cho chị ấy. Cuối cùng mình hỏi thêm, em thấy bạn trai không có bóng luôn. Phim kinh dị bảo bạn bí ẩn không có bóng mà. Chị nghĩ em có gặp thứ gì kỳ lạ thật không? Khoảng 1 phút sau, chị Mấy Độ Phong Đỏ đáp lại. Xem ra em cũng hiểu biết chút đỉnh đấy. Chuyện bóng này, nó giống như một dạng năng lượng vậy, mà bạn bí ẩn thì đã ở trạng thái năng lượng rồi. Nên chẳng có bóng là chuyện thường. Mình nghe xong hoảng luôn. Vậy bạn trai em đúng là bạn bí ẩn thật sao? Chị ơi, người ta thành bạn bí ẩn trong trường hợp nào vậy? Chị ấy trả lời nhanh. Thường là những người ra đi bất ngờ và còn tiếc nuối điều gì đó. Họ dễ bạn bí ẩn lắm. Nếu không ai chăm lo phần mộ, họ sẽ không cam lòng ở lại quấy nhiễu người sống. Chị đoán bạn trai em thuộc trường hợp này. Mình vẫn cố hỏi thêm. Nhưng lỡ đâu anh ấy là bạn bí ẩn hiền lành thì sao? Em chưa làm gì xấu với anh ấy, sao anh ấy hại em được? Hay anh ấy chỉ muốn ở bên em lâu hơn thôi? Nhưng chị ấy đáp lại làm mình hết hy vọng. Người ta hay nói bạn hiền không bám người. Bạn xấu mới đeo dai. Nếu anh ấy là bạn hiền, sẽ không ngày nào cũng ở cạnh em, còn ngủ chung giường với em nữa. Chị chắc chắn anh ấy giờ là bạn xấu muốn gây rắc rối cho em. Mình hoảng loạn, vậy em phải làm sao đây? Có nên báo cảnh sát không? Mình mở ngay giao diện gọi điện. Nhưng chị ấy vội ngăn, đừng nhé. Cảnh sát thường không giúp được chuyện này. Mà anh ấy biết còn tìm cách đối phó em nữa. Lúc đó em sẽ gặp rắc rối to hơn đấy. Mình sợ quá, mắt rưng rưng. Chị ơi, vậy em phải làm gì bây giờ? Chẳng lẽ cứ chờ nguy hiểm đến sao? Chị ấy đáp, đừng lo, em đang ở đâu? Nói chị biết nào. Mình vội gửi định vị ngay. Chị ấy mừng rỡ. Tốt quá, chị không cách nhà em xa lắm. Em cứ ở yên đó. Chị sẽ lái xe tới giúp em xử lý bạn bí ẩn này. Rồi chị dặn thêm, từ chuyện em kể. Có vẻ bạn ấy đang nghi ngờ mình bị lộ rồi. Em phải giữ bình tĩnh. Đừng để anh ấy phát hiện gì lạ nhé. Mình thở phào, vậy là anh ấy chưa hành động ngay. Chỉ cần chờ chị tới là ổn thôi. Nhưng chưa kịp mừng lâu. Cửa nhà vệ sinh bỗng bị gõ. Em ơi, em ở trong đó hả? Tim mình như nhảy lên cổ. Chưa kịp trả lời.
Bạn trai lại hỏi, anh tưởng em ra bếp lấy cây lau nhà, kéo dép giúp anh chứ, sao ở đây lâu vậy? Em hôm nay lạ lắm nha. Anh ấy vừa nói vừa ghé sát cửa. Cửa nhà vệ sinh nhà mình là kính mờ, nên thấy được bóng dáng bên ngoài. Lúc này, bạn trai đã áp cả người vào cửa luôn. Mình hít sâu một hơi, bảo anh ấy, em bị đau bụng chút, nên vào đây, chưa kịp nói anh. Anh ấy hỏi ngay, sao thế? Có phải trái cây tối qua chưa rửa sạch không? Nói rồi anh ấy định đẩy cửa vào. May mà mình đã khóa cửa, anh ấy không mở được. Bạn trai sốt ruột, em ơi, sao em khóa cửa? Em làm gì trong đó vậy? Đừng làm anh lo nha. Mình vội đáp, không sao đâu, chút nữa em xong ngay. Dù ngoài mặt bình tĩnh, nhưng trong lòng mình nghĩ, coi mình ngốc chắc. Biết anh có gì lạ rồi, ai dám ở ngoài chứ? Nhưng chưa kịp yên tâm, một làn khói đen mỏng lùa qua khe cửa. Khói đó chẳng có mùi gì, nhưng mình nhận ra ngay. Mình hoảng, chẳng lẽ anh ấy vào được sao? Đúng lúc đó, chị Berlaga nhắn, chị quên nói, bạn bí ẩn xuyên tường được. Khóa cửa cũng chẳng cản nổi đâu. Nếu em làm vậy, anh ấy sẽ nghi ngờ. Mà một khi bạn ấy biết mình bị lộ, sẽ hành động ngay lập tức. Mình vội mở bung cửa ra. Làn khói đen kia cũng biến mất. Bạn trai hỏi, em ơi, bụng em ổn chưa? Mình giả vờ cáu. Chưa ổn đâu, tại anh làm em bực đấy. Anh ấy ngơ ngác. Mình giải thích luôn. Em đang tới ngày. Băng hết rồi, anh chẳng nhớ gì cả. Rồi mình ôm bụng, giả vờ đau. Bạn trai vội đỡ mình dậy ngay. Một làn khói đen mỏng lùa qua khe cửa vào trong. Làn khói đó chẳng có mùi gì cả. Nhưng mình phát hiện ra ngay lập tức. Mình giật mình luôn. Lẽ nào bạn trai có cách vào được sao? Đúng lúc đó, chị Cao Nhân nhắn tin tới. À quên, chị chưa nhắc em. Bạn bí ẩn xuyên tường được nhé. Khóa cửa cũng chẳng cản nổi đâu. Thêm nữa, làm vậy dễ khiến anh ấy nghi ngờ lắm. Bạn bí ẩn mà biết mình bị lộ, sẽ lập tức gây rắc rối ngay. Lúc đó thì có ai giỏi đến mấy cũng khó giúp em. Mình vội đẩy cửa ra ngay. Làn khói đen đó của nhiên biến mất. Bạn trai hỏi, em ơi, bụng em ổn chưa? Mình giả vờ cáu, chưa ổn, tại anh làm em bực đấy. Bạn trai ngơ ngác nhìn mình. Mình giải thích luôn, em đang tới ngày. Băng hết rồi mà anh chẳng nhớ gì cả. Anh không để ý giúp em chút nào. Nói xong, mình còn ôm bụng giả vờ đau dữ lắm. Rồi ngồi thụp xuống luôn. Bạn trai vội chạy tới đỡ mình. Nhưng anh ấy vẫn thắc mắc, không lẽ hết thật à? Anh nhớ còn nửa gói mà. Anh ấy đỡ mình ngồi xuống mép giường, rồi vội chạy vào nhà vệ sinh lục tìm. Mình dựa vào đầu giường, lén quan sát xem anh ấy làm gì. Chẳng mấy chốc, anh ấy quay lại, ngại ngùng nói, đúng là hết thật rồi. Xin lỗi em nhé, em ơi. Anh ấy không tìm thấy cũng đúng thôi, vì nửa gói cuối cùng đó, mình đã lén vứt xuống bồn cầu xả đi rồi. Mình cười bảo, không sao đâu, giờ anh xuống cửa hàng dưới nhà mua giúp em một gói nhé. Thấy bạn trai hơi do dự, mình cố ép ra 2 giọt nước mắt. Em khó chịu thế này, mà anh còn không chịu đi hả? Anh hết thương em rồi đúng không? Bạn trai chịu không nổi luôn. Thôi được rồi, anh đi mua đây. Nói xong, anh ấy bước ra ngoài trong ánh mắt tiễn đưa của mình. Lúc này mình mới thở phào nhẹ nhõm. Rón rén bước tới, ra chỗ cửa chính, để chắc chắn bạn trai đã đi thật. Mình nhắn ngay cho chị Cao Nhân, chị ơi, em vừa tìm cách đuổi bạn trai ra ngoài rồi. Giờ phải làm sao đây? Chị ấy trả lời ngắn gọn, trôi xuống gầm giường. Kéo dài thời gian đi, mình ngớ ra hỏi, sao lại thế à? Chị bảo, em xem phim Sambi chưa? Sambi toàn nhảy tưng tưng đúng không? Bạn bí ẩn cũng tương tự vậy, họ chỉ đi thẳng được thôi, không cúi xuống được đâu, nên em chui xuống gầm giường. Dù anh ấy đoán ra em ở đâu, cũng chẳng làm gì được em. Nghe xong mình mới vỡ lẽ. Thảo nào anh ấy không tự nhặt dép. Hóa ra bạn bí ẩn không cúi được thật. Đúng lúc đó, ngoài cửa vang lên tiếng bước chân. Bạn trai quay về rồi. Mình vội chui tọt xuống gầm giường. Chẳng mấy chốc, giọng bạn trai vang lên. Em ơi, cửa hàng dưới nhà bảo vừa bán hết rồi. Em có muốn dùng điện thoại tìm chỗ khác quanh đây không? Thấy mình biến mất, anh ấy ngạc nhiên. Em ơi, em đâu rồi? Bạn trai chạy vào nhà vệ sinh kiểm tra trước, rồi đi quanh nhà một vòng. Còn mình nằm dưới gầm giường, nín thở, chẳng dám ho he gì. Không tìm thấy mình. Anh ấy ngồi xuống trước bàn làm việc. Mình vội nhắn chị Cao Nhân, chị ơi, chị còn bao lâu nữa tới được vậy? Chị đáp, chị sợ không tới kịp ngay được.
Đường này kẹt xe đi nổi luôn. Em dám cầm cự thêm nhé. Mình ngạc nhiên hỏi. Giờ này rồi. Sao lại kẹt xe được chứ? Bây giờ đã hơn 11 giờ đêm. Đáng ra đường phải vắng lắm chứ. Chị bảo, gần đây ở khu Thanh Hà có vụ việc lớn. Cảnh sát đang kiểm tra xe qua lại. Nên kẹt cứng luôn. Mình nghe mà tim thót lên. Vì khu Thanh Hà chính là chỗ nhỏ bạn thân Trần Linh ở. Mình vội nhắn ngay cho Trần Linh hỏi thăm. Bạn giờ sao rồi, ổn không? Trần Linh nhắn lại ngay, Tiểu Vũ ơi, mình không sao đâu. Mình mới thở phào nhẹ nhõm. Nhưng rồi Trần Linh nhắn thêm. À đúng rồi, Tiểu Vũ, bạn đang làm gì vậy? Nếu rảnh thì quay đầu lại chút đi,